Công chúa vòng vàng liên kết với hệ thống đọc tâm, chuyên dùng để check đáp án đúng của tớ trong kỳ thi. Thậm chí bài văn thi đại học cũng viết y chang tớ. Nhưng cậu ta lại lên mạng phát biểu trước để ủng hộ. Mọi người đi kiểm tra camera đi, cậu ta ngồi ngay sau tớ đấy. Tớ mà check cậu ta thì phải ngoảnh đầu lại chứ, ha ha. Nhưng chưa kịp có kết quả điều tra, tớ đã bị dân mạng tấn công dồn dập. Con nhà nghèo đúng là phẩm chất kém thật. Đến bài văn cũng dám check của cậu ta. Buồn cười quá đi. Cuối cùng, Liễu Như Yên sợ mọi chuyện bại lộ, thuê người tông xe làm tớ mất mạng, tạo ra cái kết tớ tự kết liễu vì sợ tội. Mở mắt ra, tớ trở lại trước kỳ thi đại học. Ngày công bố điểm thi thử lần 1. Lần thi thử này, tớ vẫn là học sinh đứng đầu toàn trường. Còn công chúa vòng vàng Liễu Như Yên vững vàng vị trí thứ 2. Lúc này, Liễu Như Yên đang đứng trước mặt tớ. Đưa tay ra chúc mừng. Bạch Lạc Ngôn, chúc mừng cậu nha. Lại đứng nhất toàn trường nữa. Còn tay sai của Liễu Như Yên, Ôn Nhiên, thì đứng bên cạnh nịnh nọt. Nhiều nỗ lực mà có được. Có gì mà phải chúc chứ? Rõ ràng Như Yên nhà mình, bình thường chẳng học vẫn đứng thứ 2. Mới là thiên tài thực thụ. Nhiên Nhiên, đừng nói bậy. Tớ ngưỡng mộ Bạch Lạc Ngôn nhất đấy. Sau này cậu ấy chắc chắn sẽ thành công. Liễu Như Yên nhìn tớ cười tươi. Bạch Lạc Ngôn, tớ tin tưởng cậu. Dù cậu thi đậu đại học nào đi nữa, học phí tớ bao hết. Tớ nhìn Liễu Như Yên. Tớ hiểu rõ lắm. Mục đích của cậu ta chỉ muốn tớ yên tâm học thật tốt. Để cậu ta dùng độc tâm thuật cướp thành tích của tớ. Thế là tớ thầm nghĩ trong lòng. Liễu Như Yên tốt bụng thật đấy. Tớ phải cố gắng học tập thôi. Tớ biết cậu ta nghe được luôn. Liễu Như Yên hài lòng cười tuề tét. Đi đây, không sao đâu. Nhưng ngày vui của cậu ta sắp hết rồi. Sau kỳ thi thử, Liễu Như Yên mặt mày rạng rỡ, chi tiền mời cả trường uống trà sữa. Những kỳ thi lớn nhỏ sau đó, cậu ta luôn đứng thứ 2 toàn trường. Thi xong, lại mời mọi người uống trà sữa. Thế là cả trường ai cũng biết đến thiên tài Liễu Như Yên. Quen tai quen mặt luôn. Còn tớ thì hỏi 3 câu chẳng ai biết. Đến nỗi sau này khi Liễu Như Yên vu oan tớ gian lận, bạn bè đều tin kỳ thi đại học là tớ chép của cậu ta. Sau khi tớ bí mật đăng ký cuộc thi vật lý toàn quốc, Liễu Như Yên không ngồi yên được nữa. Bạch Lạc Ngôn, chẳng phải chúng ta đã nói không thi đấu sao? Sao cậu lại lén đăng ký? Còn vài ngày nữa là thi đại học rồi. Cậu còn tốn tâm tư thi đấu. Chẳng phải phí thời gian à? Tớ biết ngày thi vật lý, thần tượng của cậu ta có Bùi Hòa Nhạc, nên cậu ta không tham gia, cũng chẳng muốn tớ đi thi một mình lộ tài năng. Nhưng tớ đã đăng ký rồi. Mà lần thi này nếu đứng tắc toàn quốc, không chỉ được đặc cách vào đại học, còn có học bổng nữa. Tớ đặt bút xuống, thở dài một cái. Liễu Như Yên, cậu cũng biết hoàn cảnh nhà tớ mà. Tớ muốn thử đánh cược một lần. Rồi thầm nghĩ trong lòng, dù tớ đăng ký thi đấu, nhưng vật lý của tớ yếu lắm. Mấy kỳ thi gần đây điểm đều giảm, chưa chắc đã đạt giải. Cậu ta nghe xong tâm tư của tớ, hài lòng ra mặt. Vậy được, cậu cố lên nha. Tớ tin tưởng cậu. Tớ cũng tin tưởng bản thân luôn. Kiếp trước sau khi tớ mất, cậu ta còn cố ý báo tin này cho bà ngoại tớ. Bà gần 80 tuổi của tớ, khiến bà lên cơn đau tim mà qua đời. Nên lần này tớ phải khiến Liễu Như Yên trả giá. Trong lúc Liễu Như Yên mời mọi người ăn uống, chi tiền mời cả đám đi xem hòa nhạc, tớ đã giành giải nhất cuộc thi vật lý toàn quốc. Giờ thì cả tỉnh đều biết đến tớ. Liễu Như Yên nghe tin xong, mặt cười mà trông như khóc. Như tớ đoán, sau giờ tan học cậu ta tìm tớ. Bạch Lạc Ngôn, cậu đừng nhận đặc cách, thi đại học với tớ được không? Tớ muốn thi cùng cậu lắm. Không có cậu tớ biết làm sao đây. Tớ cũng không muốn bỏ đâu. Nhưng hiếm là mời có suất đặc cách, lại còn được nhiều tiền thưởng. Tớ nghiêm túc nhìn về phía Liễu Như Yên. Cậu cũng biết nhà tớ nghèo mà. Liễu Như Yên nắm tay tớ. Tớ trả cậu gấp 3 lần. Cậu thi đại học với tớ đi. Tớ thật sự không muốn mất cậu bạn này. Với lại thi đại học cậu cũng dư sức vào Thanh Hoa, Bắc Kinh. Coi như kiếm thêm tiền thôi. Được chứ, chị Liễu? Tớ ngây thơ thầm nhủ trong lòng. Có tiền thích thật đấy. Nếu được gấp 3 lần tiền, đủ cho tớ với bà ngoại sống thoải mái luôn. Dĩ nhiên là đùa thôi. Liễu Như Yên lại cười mãn nguyện. Tớ từ bỏ suất đặc cách, vì vốn dĩ tớ chẳng định nhận đặc cách.
Nhưng Liễu Như Yên phải đổi kế hoạch rồi. Dù sao giải nhất vật lý toàn quốc, chẳng ai bảo tớ chép của cậu ta được nữa. Chẳng mấy chốc kỳ thi đại học đến, tớ vừa nhanh tay viết đáp án đúng lên giấy, vừa thầm nhẩm đáp án sai trong đầu. Khi viết bài văn môn ngữ văn, tớ dốc hết tài năng cả đời. Nhất định phải đạt điểm tuyệt đối. Lần này tớ muốn xem Liễu Như Yên làm gì đây. Kỳ thi đại học 4 ngày cuối cùng cũng kết thúc. Bà ngoại đặc biệt đến cổng trường đón tớ. Tớ định dẫn bà đi ăn, thì gặp Liễu Như Yên bước xuống từ xe mề Bắc. Cậu ta nhét hộp thực phẩm chức năng vào tay bà ngoại, cười nói, bà ngoại ơi, đây là quà gặp mặt. Bình thường cháu với Lạc Ngôn thân lắm. Chúc bà khỏe mạnh, sống lâu trăm tuổi. Bà ngoại cười tít mắt. Ôi Lạc Ngôn, bạn con tốt bụng quá ha. Nhưng cái này quý quá. Bà không nhận được đâu. Nhưng Liễu Như Yên đặt đồ xuống rồi quay đi luôn. Bà cứ dùng đi, nhà cháu còn nhiều lắm. Về nhà, tớ vứt thẳng hộp thực phẩm đó. Còn giận bà ngoại kỹ lắm. Sau này bất cứ lời nào cô ta nói khi đến nhà, bà đừng tin một chữ nào nhé. Vì tớ biết mấy thứ thực phẩm này chẳng đạt chuẩn đâu. Chỉ để làm bệnh tim của bà nặng thêm. Rồi báo tin khiến bà tức đến mất mạng. Cậu ta làm mọi cách để bịt miệng tớ. Nửa tháng sau, dưới sự sắp xếp của Liễu Như Yên, điểm thi đại học của cả lớp được cô chủ nhiệm tra ngay tại chỗ. Chẳng mấy chốc điểm cả lớp hiện ra. Chỉ còn lại tớ với Liễu Như Yên chưa công bố. Tớ đứng dậy khỏi ghế. Đến lượt tra điểm tớ. Nhưng cột điểm lại bị đánh dấu sao. Tớ cười nói với cô chủ nhiệm. Cô ơi, không cần tra đâu. Hôm trước, thầy ở Thanh Hoa, Bắc Kinh đã gọi cho em rồi. Ngay lập tức Ôn Nhiên cười phá lên. Lạc Ngôn, cậu còn chẳng có điểm mà đòi thầy Thanh Hoa gọi cho cậu. Đừng khoác lác ở đây nữa. Mọi người xem này. Học sinh giỏi nhất trường mà không có điểm luôn. Ôn Nhiên đúng là hề hước. Cả ngày chỉ biết lêu lổng. Top 50 toàn tỉnh không thấy điểm mà cũng chẳng biết. Liễu Như Yên lườm Ôn Nhiên một cái thật lực. Bước đến trước mặt tớ, đưa tay ra. Lạc Ngôn, chúc mừng cậu nha. Top 50 toàn tỉnh là phần thưởng xứng đáng của cậu. Sau này có khi tụi mình thành bạn học đấy. Ôi trời, lại thêm một chú hề nữa. Tớ cười tươi với Liễu Như Yên. Thật không Như Yên? Cậu cũng được Thanh Hoa, Bắc Kinh gọi à? Ừ, thầy gọi thẳng cho tớ luôn. Liễu Như Yên không nhịn được, khóe miệng nhếch lên. Để khoe với mọi người mình đậu Thanh Hoa, Bắc Kinh. Cậu ta cố ý để cả lớp chứng kiến khoảnh khắc này. Giây tiếp theo, điểm của cậu ta hiện lên màn hình lớn. Tròn 60 điểm. Liễu Như Yên, sao cậu chỉ được 60 điểm vậy? Cô chủ nhiệm sốc đến mức buột miệng. Cả lớp đồng loạt hít một hơi dài. Chỉ mình tớ cố nhịn cười. Vì thầy Thanh Hoa gọi cậu ta bảo là do tớ. Thật ra là người cậu ta thuê để lừa thôi. Mà cậu ta lại tin thật. 60 điểm, không thể nào. Liễu Như Yên không tin nổi nhìn điểm số. Suýt nữa đập luôn máy tính. Các môn khác đều không điểm. Chỉ môn ngữ văn được 60 điểm. Tớ đoán chắc là bài văn tớ nhẩm sai mà cậu ta chết được điểm cao. Cậu ta vẫn chết tâm tư của tớ thật. Liễu Như Yên mặt trắng bệch. Chẳng còn vẻ điềm tĩnh ngày thường. Tớ phải đi kiểm tra, phải kháng cáo. Trước khi rời lớp, cậu ta còn lườm tớ một cái thật lực. Sau khi Liễu Như Yên đi khỏi, các bạn trong lớp mới bật cười to. Liễu Như Yên điên rồi hả? Sao lại thi có 60 điểm vậy? Cậu ta còn bảo thầy Thanh Hoa, Bắc Kinh gọi cho nữa. Tớ cười xỉu luôn. Sao U môn cộng lại được 60 điểm? Cũng là một kiểu thiên tài đấy. Cả lớp cười dần dần. Chỉ có cô chủ nhiệm nghiêm túc chúc mừng tớ. Bạch Lạc Ngôn, chúc mừng em. Xếp hạng này vào Thanh Hoa, Bắc Kinh chắc chắn rồi. Cảm ơn cô ạ. Nhưng tớ cũng biết, mọi chuyện vẫn chưa kết thúc đâu. Sau khi danh hiệu thủ khoa toàn tỉnh thuộc về tớ, y như kiếp trước, phóng viên ùn ùn kéo đến nhà phỏng vấn tớ. Nhưng tớ chưa kịp nói được 2 câu, Liễu Như Yên đã xuất hiện. Cậu ta công khai chỉ trích tớ. Bạch Lạc Ngôn, cậu chép bài của tớ. Xem ra không vào được Thanh Hoa, Bắc Kinh. Cậu ta vẫn muốn kéo tớ xuống nước. Liễu Như Yên, cậu sốt à? Tớ ngạc nhiên chớp mắt nhìn cậu ta. Cười hỏi lại, tớ là thủ khoa toàn tỉnh. Cậu bảo tớ chép của cậu, người thi được 60 điểm hả?